chỉ dòng cầm một chút chứ cầm để còn gọi đó. Kêu bà quay mặt lại. Cái câu cá cái này thấy không? The people fishing. People fishing. They know here that I love this kind of game, so sometimes they give me like a package. Đây là cái nhà mình đang ăn ở đây nó rất là đẹp. Cái view nó rất là đẹp. Maybe you know what? I'll just make this as I clean. I'll put it here so that I can put from this. How about that? Mấy năm rồi mình để đi Tụi con ở ghé tụi con bên đâu của Sài Gòn là bên nội ra, còn bên má ra là chỉ lô ăn nhưng mà tụi con đi bên Cầm cái tủ trước đây nha. Cầm cái tủ trước này. nhưng mà tụi con không ở đó giống như là luôn giống như đi Xíu này. về. Tại vì nếu mà giống em riêng cái chạy ra cái mà ai có thể mà đi du lịch trong giống như mình đăng rất vậy nè thì cũng định như vậy đó nhưng mà tôi chưa có cái cho tại vì mình cũng chưa có bên tụi con thì có nhưng mà tụi con không muốn cho mướn cái phòng của tụi con ra tụi con có biết từ thư viện Alexander mình đi về từ hướng ăn trưa. Cảm ơn Chúa rất là đẹp. Giờ này mình đi về từ hướng ăn trưa. Các bạn của anh. Picture very good. I love the picture of that. So beautiful. Very good record. Chỗ này phải chen cái này kia nó có kia nó chen rồi chỗ này không chen được. Cái biển trước là biển gì vậy một sinh? Nhỏ nó chen về. Biển trước là biển đó. Là biển gì cái Tây gì? Biển Trung Hải. Biển Trung Hải thôi chứ không có nó có cái Tây gì đâu.
يا محمد قلت له ولا لا؟ لا والله ما قلتلوش. انا بقول لك قلت له احنا قلت له لا والله. طيب مش لا الله يكرمك. طيب ماشي. يا مسهل الحال يا رب ربنا يستر الناس. Có ngõ hẻm giống gà vậy. Về mà cứ nói tại Việt Nam mình ấy cho nên ngõ hẻm nhiều người dùng qua bên đây. شاء الله بعد الغدا نرجع نرجع لفين؟ على الفندق. لا والله مفيش الحديقة ولا أي حاجة. عشان يرجع عايز يلحق الصبح والظهر تبقى الناس براحتها ومستريحة. ماشي. ينزلنا الفندق وبعد كده يرجعنا تاني. لا على طول بقى إن شاء الله. يعني نروح الفندق الأول بعد كده نرجع تاني للسوبر ماركت. صح؟ لا ممكن لو حسب الوقت ممكن نروح على السوبر. طيب. حسب الوقت. المفروض غدا القاهرة محل صوته والله. لا أنا البرنامج اللي عندي. البرنامج اللي عندي صحيح. The French Embassy you have to your left, and then the Metropole, one of the most famous traditional classical French hotels, is the one shown in pink, and then you have across the street the Windsor Palace, one of the most famous British hotels. Also Cecil is the same thing, also British. And all of these show how all of the European came to Alexandria, to have investment here in Alexandria, doing different businesses. Some of them did hotels like the Windsor Palace off to your left side. The Greeks, for instance, were more into supermarkets and grocery stores. The Italians had bakeries, as well as French, and we're coming up on the famous court of Alexandria, coming soon off to your left side, right after the memorial of the unknown soldier to your left too. At this court, the first woman in Egypt, specifically in Alexandria. As a matter of fact, they were two sisters. The first
death sentence was given to a woman in the history of Egypt was here in Alexandria, given at that court, and that's when two sisters were finally captured after they horrified the women in Alexandria. They would go to markets and lure many women who were heavily wearing jewelry to their houses in the name of having best fabrics that are not shown in the market. And as soon as they get them to their houses, with the help of their husbands, they would have them killed and they would bury them in their house in the basement. The most bizarre part of the story was their house being next door to the police station. Because of the horribleness of the crime, they were given death sentence for the first time in the history of Egypt. For a woman, of course. Soon we'll come onto the port of Alexandria and to the marina where they make boats. European travelers who are looking for a good boat, like a good made boat, and at the same time for a fraction of the price of a boat made in Europe, would come to Alexandria and have their boats made here in the marina of Alexandria, and then they would buy the engine from Europe, and for maybe less than half of the price of a fully made boat in Europe, they can have a nice boat built here. The restaurant where we have lunch today is overlooking the bay, so it will give you a nice beautiful view of the Mediterranean Sea as you eat your seafood lunch today. Hopefully you love it and you find it tasty. It will be fish, calamari, and it will be rice, salads. Lunch is included. Drinks and beverages are extra. So please make sure you ask for the beverage menu and know exactly how much the drink you're ordering costs. Ăn trưa là họ lo cho chúng ta, nhưng mà tiền nước là ai muốn uống gì thì mình phải trả tiền nha. Cho mình hỏi coi một chai đó là mấy đồng, 1 đồng bao nhiêu đó, thì mình uống bao nhiêu, uống loại nào thì mình sẽ trả tiền nước đó. Họ chỉ lo mình ăn trưa thôi. And as usual, if you would like to leave anything on board of the bus, it is perfectly okay and is perfectly safe. If you have no use for it, you can leave it on the bus. Ở đây cái thư viện của lên đường train đi thẳng lên thẳng luôn, lên cái dốc đó luôn, lên cái dốc đó luôn, lên cái dốc thì anh muốn quay cái dàn kia, anh muốn lên ở này nè, step này đấy. Bây giờ chậm nha. Đi. Không có chấp, anh lấy đi, anh lấy phim mà. Anh muốn lấy cùng chút phim này thôi, nó đẹp hơn. Con. Rồi, mời một sư ấy ở dưới đó. Alexandria have foreign names standing for all of the European people who lived in Egypt. To the present day, many of the districts have very foreign names. Right, there's one place called Miami, another place called San Stefano. There's one bridge that's known as the Sir Lee Stanley's Bridge, and of course a whole neighborhood under the name Stanley. All of those names show the great cosmopolitan community
that lived here in Alexandria. At the library, you're welcome to take your cameras. We will go through security and we'll need to put all of our stuff through an X-ray machine. So I would recommend that if there's anything that you don't need at the library, I would advise you to leave it on the bus to shorten the time of inspection and the time of the wait for everyone to get through security. Anything you don't need, you can leave here on the bus. It will be perfectly safe and you will find it exactly where you left it when you come back. Make sure you take your camera. You will take a lot of nice pictures of the library and different sections of the library, showing you not just books, but all of the printing tools that we used throughout the ages. Along with that, we also have multiple museums here in the library. That statue standing right there was one of the statues that they excavated and brought out of the water of the Mediterranean Sea, one of the Greco-Roman statues that with many earthquakes broke and fell into the water of the Mediterranean Sea. Now, here's one that's standing right at the entrance to the Library of Alexandria. Allow me to get up at this point and go pick up your tickets. How long did we start doing with the Tới cái thư viện này đó thì quý bạn cho em cứ để giỏ ở đây, chỉ đem theo điện thoại thôi để cho nó nhanh, tại vì phải đi qua cái cửa security đó thì tiền bạc hay gì cũng để đây không bị mất đâu, họ đảm bảo cho chúng ta là an toàn, cho nên là chúng ta nên đem cái camera là được rồi, còn những cái linh tinh dụng cụ giỏ rồi đó thì chúng ta nên bỏ lại trên này cho nó gọn gàng để mình đi qua cái cửa cho nó nhanh, rồi mình còn đi ăn trưa nữa. Cho nên là ở trong thư viện này sẽ có một người hướng dẫn cho mình ở trong từng phần một để mình biết được cái lịch sử, chỗ nào là các rabbi ngày xưa dịch kinh thánh, cái cuốn kinh thánh được dịch ra từ ngũ kinh Môi-se ra cái tiếng Hy Lạp đầu tiên, rồi lịch sử của Alexander đã đánh chiếm những thành phố nào từ năm 60 50 trước công nguyên, cho nên là đó là những gì chúng ta cần biết sơ qua, đem máy chụp hình để chúng ta chụp thì nó sẽ hay hơn. Chúng ta chờ chút xíu để cho hướng dẫn họ lo cái giấy tờ xong rồi họ sẽ đến họ dẫn mình đi. Bây giờ chưa có xuống xe.